Chào mừng vợ chồng bạn đã đến với chuyến hành trình trăng mật diệu kỳ. Bây giờ hãy chuẩn bị hành lý và cùng lên xe của chương trình nhé. Đi vô rồi bà Long. Anh coi thưa ship đồ nha. Chưa bao giờ luôn. Chưa bao giờ có cái chuyện từng trăng mật. Nên đây có thể là chuyến đi trăng mật diệu kỳ của hai đứa thật sự luôn. Đúng thật là diệu kỳ. Ê anh, hay là mình đi Phú Quốc? Hả? Phú Quốc tính sau đi. Làm chuyến đi Phú Quốc. Chào chị. Em đến từ chương trình Trăng mật diệu kỳ và đây là thư mời của chương trình dành cho anh chị. Chào mừng vợ chồng bạn đến chương trình. Trời. Giờ chuẩn bị hành lý. Dạ. Hai vợ chồng ban ngày thì bán vé số, ban đêm thì đi bán kẹo kéo trong những cái quán ăn hoặc là những quán cà phê để kiếm thêm thu nhập. Cuộc sống của hai vợ chồng là cũng vui vẻ bình thường và đã cưới nhau được cũng cỡ 9 năm rồi. Đi duyên dạ chưa? Dạ chưa. Đi Chưa có lần nào. chưa có lần nào, chỉ có đi thi đấu toàn quốc thì có đi chung với anh em rồi bên đội thể thao khuyết tật thành phố thôi, là đi chung đoàn thôi. Còn mà có hai người chắc chưa có lần nào. Chào anh chị. Chào anh. Mình lên xe anh. Chào em. Chào chị. Chị tên Phương, em tên gì? Em tên Hương. Mình ở đây luôn hả? Dạ, ở đây chị. Còn ông xã? Xã em cũng ở đây luôn. Anh tên gì? Chào Trần Minh Chí. Trần Minh Chí, mình là tên Trung. Cũng là Minh Trung luôn, Minh Chí, Minh Trung giống nhau đó. Mà ta khác họ thôi. Chỉ là gia đình mình gốc ở đây luôn, ở Sài Gòn hả? Dạ không, ở dưới quê đó chị, Tiền Giang. Cùng miền Tây. Cùng người miền Tây với nhau à? Chị làm bên thiết kế. Còn em làm gì? Em ở Buôn bán không à. số. Còn tối rảnh thì bán kẹo kéo thêm, kiếm thêm thu nhập thôi. Còn Chí làm gì? Mình hiện tại là tài xế. Công việc nó cũng khá là ổn định. Mà hai vợ chồng mình từ lúc cưới tới giờ là đây là lần đầu tiên mà cũng là hơn 5 năm rồi mới được đi hưởng tuần trăng mật. Lúc cưới thì giờ Lúc chưa cưới trăng mật. có dập mật thì Có dập mật. Hương cưới lâu chưa? Em ở 9 năm rồi chị. Có baby chưa? Dạ chưa. Ủa vậy hả? Vậy là chị cũng vậy nè. Chị 5 năm nhưng mà cũng chưa. Chắc là tại vì duyên con cái chưa tới. Dạ đúng rồi. Sao hợp nhau dữ rồi trời. Không lẽ mình hợp nhau đến như vậy sao? Hương với Trung là mình cưới nhau được 9 năm. Cái kỷ niệm hai người quen nhau như... Kỷ niệm của hai đứa em ở lần đầu tiên gặp chỗ ngay lúc mà mổ chân. Đó có là bác sĩ mổ từ thiện gặp với nhau, hai người cách em nó mười mấy tuổi. Gặp anh này cũng thấy mình cũng dễ thương, rồi mình thấy anh cũng dễ thương, mổ chung vậy đó. Giờ mấy năm sau mới gặp lại. Cái này gọi là tình yêu đơn phương thì đúng hơn á. Tại vì có mình tôi theo đuổi vợ tôi có mình nói chung là cũng dễ thương lắm, bé còn 16 tuổi mà tuổi mơn mởn mà sao chịu nổi, đẹp lắm. Nói chung là nghĩ trong bụng là chắc chữa trị cái chân xong về bình thường chắc cưới chồng Việt kiều hay gì đó. Mình chắc không có vé đâu. Cũng may mắn ông trời sao bà vợ lại thích mình nữa. Qua nói chuyện mình không à, toàn là qua nhà vợ mà toàn bà vợ nói chuyện không à. Em trốn không à? Trốn không à. Em trốn không em? Trốn mà leo lên trên gác đó nha, thò cái chân xuống mình thấy cái chân luôn á. Mà một hai là không xuống. Rồi bà vợ nói chắc nó đi đâu chơi rồi con ơi. Rồi nói cũng mà thật ra thấy chân nó thò xuống vậy nè. Ở trên gác á. Là biết là nói rồi chắc xong rồi, chắc không còn hy vọng rồi đâu. Rồi là mình là không có cửa đâu thôi chứ. Qua chừng 4-5 lần sau là thấy vậy thôi, mình cũng là đàn ông mà. Nản không? Lúc đó nản không? Thôi rồi, từ đó là cũng 4-5 năm trời đó. Cái tự nhiên một bữa đó mình cũng đang đi bán gì á, cái có một số điện thoại lạ gọi tới mình bắt lên alo thì tự nhiên cô nàng hỏi anh còn nhớ em không? Xong rồi chụp hình quen ta. Có nhớ. Trời nhớ không nhớ trời. Cái lúc đó vợ bực giật mình mà nó ủa sao anh còn nhớ em lẹ vậy? Nhớ sao nhớ trời, người tôi thương rồi sao không nhớ được. Cái cô nàng hỏi anh có vợ chưa, có con gì chưa, có người yêu không? Cái nói trời nghĩ sao ai yêu tôi xấu quắc vậy ai yêu.
tôi ở tới giờ đợi mấy người đó, mấy người chịu không? Mình nói đại thì nói đại thôi. Cái vợ nói em thì cũng chưa có chồng anh ơi. Đó cái đó lúc đó hai đứa nhắn tin qua lại với nhau, xong rồi cái vợ đưa ra một quyết định bất ngờ là thôi vậy anh có thương em thật lòng á, anh về nói chuyện với ba mẹ đi rồi qua nhà hỏi cưới em. Cái trời, cũng hết hồn luôn á. Lúc đó trời mừng muốn chết luôn á, mừng trong bụng muốn chết luôn á. Mà đó mình suy nghĩ nhiều lắm mà nha. không em chỉ nói là chỉ nói chơi thôi, em chỉ điện đó bây giờ thật lòng tưởng là ảnh không có chịu, em ngờ ảnh chịu luôn chứ. Mà sao lúc đó là tự nhiên Phương lại nhớ gọi Em cho cũng chẳng biết bố em đi làm về cái em buồn quá. thất tình nó sao cái gì chứ mới thất tình cái gì nói thẳng ra đi. Không có thất tình, tại vì đó thì chưa yêu ai, chưa thất tình, cái buồn quá nằm lăn qua lăn lại. Thôi mẹ ơi, mẹ nhớ cái anh đó không, mẹ cho con số điện thoại của anh đó đi, điện nói chuyện này kia đồ đó mới biết. Thử anh này thử con thử lòng thôi. Còn em còn hết hồn, em nói với mẹ nói cái gì lẹ như vậy, tụi bay chưa có gì mà tụi bay làm gì nhanh nhấp nhá vậy. Ai biết đâu con nói vậy nói chơi thôi, ai ngờ ảnh đồng ý thiệt luôn rồi, con cũng lấy chưa. Trời ơi, cơ hội đến với mình phải nắm bắt chứ trời. từ cái chơi mà thành thiện luôn. Bây giờ là 9 năm. Nói chung chắc là cái đó cũng là duyên số duyên phận luôn. Cái chữ duyên. Chị thì do bị tai nạn giao thông á. Rồi sau mấy năm thì chị thường xuyên lúc đó cũng hay nghe đài thì chị nghe rất là nhiều chị em chia sẻ là họ mặc cảm tự ti vì cái hình thể không đẹp, hoặc là họ mập họ xấu, hoặc là gia đình họ nghèo họ mặc cảm với cái cuộc sống. Thì lúc đó chị mới suy nghĩ lại là tại sao họ có được những cái điều đó mà họ không biết trân quý, trong khi cha mẹ đã tạo ra một cái hình hài trọn vẹn, một sức khỏe tốt mà không trân quý mà lại mặc cảm với những điều đó. Thì chị mới viết chia sẻ về cái bản thân mình từ một cái cô gái là bình thường học sinh năng động như thế nào, ước mơ mình như thế nào. Năm bao nhiêu tuổi năm bao nhiêu tuổi bị 17 tuổi. Lúc đó 17 tuổi hả? Trời trẻ quá vậy. Rồi sau đó thì mình viết cái bài đó mình chia sẻ về đài thì anh này anh nghe, nhưng mà lúc đó anh cũng còn là học sinh, anh nhỏ hơn mình 4 tuổi mà. Lúc đó mới tốt nghiệp lớp 12. Xong rồi viết thư qua lại làm bạn, nhưng mà ngay cái lá thư đầu tiên thì mình cũng đã nói rõ bản thân mình là như vậy. Rồi xong thì cũng biết anh nhỏ tuổi hơn, kêu vậy thôi mình kêu bằng chị đi. Cái ông không chịu, nói thôi mình xưng tên đi, cái thì cũng được. Đúng rồi, đó ý đồ rồi, mình sao kêu bằng chị được. Thì chị mới ấn tượng về anh ta là viết nét chữ đẹp thôi. Sau đó thì lâu lâu rồi viết thư qua lại, nói chuyện trả lời. Có một lúc á thì anh ta ngỏ lời mặc dù là chưa gặp, nhưng mà từ chối thẳng luôn. Nói thôi mình chỉ nên làm bạn với nhau thôi. Đến cái năm hình như là 2009 chị vô đi làm ở trong quận 11. Thì lúc đó anh này anh điện: Phương nhớ ai không? Nói ủa ai vậy? Nói Trí nè. Hỏi ủa giờ Phương đang đâu? Nói đang ở chung cư Ấn Quang quận 10. Cái nói Trí cũng làm ở tiệm bánh ABC quận 11. Vậy bữa nào mình gặp cà phê đi. Gần cũng được. Gần. Anh qua nhà anh gặp trong bữa cơm đầu tiên thì cũng mời ăn cơm, rồi cũng bắt dọn dẹp làm vậy. Cũng bắt hết ngay từ đầu đây luôn. Mới gặp ngày đầu tiên mà bị hành rồi. Vấn đề là biết sao không, tại cái thời điểm đó là ở cái chỗ đó là chị không có dùng được xe lăn. Nói chung là người nhà dọn cơm ra ăn xong rồi mấy đứa em dọn dẹp, nói chung là phụ thuộc chồng không làm được gì hết. Xong rồi tiếp tục lại ngỏ lời tiếp. Cũng qua tin nhắn luôn không? Nàng chấp nhận cho nhau cơ hội. Nhưng mà lúc đó thì tại vì một phần đó là cũng còn cái sự mặc cảm. Mặc dù là mình đã hòa nhập với cuộc sống trở lại rồi, nhưng mà mình cũng đi làm, cũng tự lập được, nhưng mà mặc cảm là mình không có tự Chưa dám tiếp nhận cái tình yêu phải không? Không phải là không dám tin, nhưng mà vấn đề là bị nhiều cú sốc quá. Rồi giống như là mình bị mắc gọi là cảm xúc luôn á, mắc cảm xúc yêu luôn. Tới sau này một thời gian là khi quen á, thì mình trả lời ảnh là mình quen thử đi, nếu được á, thì mình tiến xa hơn, không thì chỉ làm bạn thôi. Anh cảm thấy quen một người bạn gái, một người vợ như em, khi mà người ta quen bạn gái ra ngoài, người ta nắm tay đi dạo, hoặc là người ta hãnh diện là người ta chở đi đây đi đó. Còn một người bạn gái của mình lại là ngồi xe lăn như vậy, thì mình sẽ áp lực rất là nhiều. Thứ nhất là bản thân mình, thứ hai là cuộc sống xung quanh là, và cái điều đặc biệt nữa là gia đình. Quan trọng là có đối diện được hay không. Bên gia đình Trí thì sao? Có phản đối hay là ấy gì sao? Lúc đầu gia đình cũng phản đối, tức là không phải là chê bai Thảo Phương, mà chỉ lo ngại là Trí nông nổi á, nông nổi nhất thời á, rồi sợ sau này làm khổ người ta. Sau này đổi ý phải không? Nhưng mà hai đứa cũng
chứng minh bằng những cái hành động. Đúng rồi. Sau thời gian thì gia đình hai bên cũng hiểu, thông cảm rồi chấp nhận. Nói chung là trong quá trình đó Hai đứa thì chính thức quen nhau cũng hơn 1 năm rồi cưới. Cũng gian nan dữ lắm. Lúc đó còn làm công nhân ở Bình Dương á, mà đi về là 2 lượt hơn 50 cây số. Chiều thứ Bảy là tan ca sớm cái đón xe buýt đi vô quận 10 rồi rủ nhau đi ăn uống cà phê. đâu ghé ngoài trạm ngoài kia phải lội bộ đi vô. Lội bộ vô chừng khoảng 1 cây số. Đó. Gặp tôi chắc tôi thua rồi đó. Gặp tôi thua rồi đó, bộ không nổi đâu. Leo lên lầu 3 rồi cái mới ra chưa kịp ăn uống gì bắt đầu bắt đẩy xe lăn đi siêu thị, mà chung cư lầu 3 không có thang máy, phải đem xe lăn xuống rồi cõng xuống xe lăn rồi đẩy từ chung cư qua siêu thị 2-3 cây số. Trời quá tuyệt vời luôn, đó là quá tuyệt vời luôn, còn hơn là ấy hả, tình bị duyên luôn á. Ổng quá lo cho mình, ổng quá thương mình. Ổng vì mình mà làm được tất cả mọi thứ, những cái điều mà thực sự không phải ai cũng làm được. Ngoài ba mẹ mình ra, với nhớ với một kỳ lúc đi làm á, do ngồi nhiều quá rồi cái bị loét thành hoại tử á. Cái đó lúc đó phải nằm viện. Nằm viện thì mẹ ở dưới quê, ở trên đây ở với 2 người em trai, thì em trai nó đâu có thể chăm mình được đâu. Nó cũng đi học đi làm, thì ảnh làm ở ngoài Bình Dương, chiều á là 4-5 giờ tan ca, ảnh đón xe buýt từ ở ngoài đi vô tới đây, rồi lò bộ đi vô bệnh viện, xong rồi chạy về bên nhà nấu ăn, xong rồi đem đồ ăn qua vô bệnh viện, xong rồi lo ăn uống, xong rồi lau mình, rồi vệ sinh cá nhân cho mình luôn. Là lúc đó là đang quen nhau thôi chứ chưa là vợ chồng đâu. Rồi vệ sinh cá nhân, rồi tối ở lại ngủ chăm lo hết, tới sáng lo cho mình hết, rồi cái bắt đầu tranh thủ bắt xe buýt đi về ngoài Bình Dương đi làm. Thì cứ như vậy thì nằm bệnh viện cũng 4-5 ngày cả tuần vậy á. Thì tụi em thì ban ngày thì đi bán, sáng thì hai vợ chồng cùng nhau đi bán. Có bữa em đi bán phụ ổng, có bữa không có đi bán phụ ổng, em đi làm giúp việc nhà cho người ta. Như là phụ quán đồ, quán lẩu á, mình rửa chén này kia đồ. Nói chung là vợ chồng em cũng khó khăn tí. Không biết xã em sao chứ bên xã trời trời tính ông nóng gì gọi là nóng tính quá à, cái không kiểm soát được luôn á. Chuyện đúng chỉ sai gì nóng lên là sẵn thôi. Không, chồng của em ổng nóng cái là em mà nóng cái ổng im. Rồi xong rồi đó tối này kia nằm ngủ với nhau nói em không làm gì được này kia đồ. Không nhờ chương trình này em nhờ chị nói với ổng giùm em tiếng cho ổng bớt chơi game lại. Nói cho ổng sửa lại chút xíu chứ làm nhiều hoài thế nào cũng có cái này kia à. Thì đúng rồi. Nói hoài mà không chịu nghe. Hai vợ chồng có khi nào cãi nhau chuyện kinh tế những lúc khó khăn eo hẹp? Có chứ chị. Gia đình bên này bên kia rồi. Không, chuyện bên này bên kia thì không có. Cũng như kinh tế của vợ chồng này kia rồi đi làm vì vậy như là mình không có đủ thu nhập để mình lo cho, để dành số vốn này kia để lo cho tương lai này kia nhiều á thì nó không có thôi. Cũng nhiều khi cũng có chuyện đó xảy ra, mình cũng khắc phục được. Mỗi lần chị cãi nhau với ảnh xong giống như là chị lạnh luôn á. Kiểu như là lạnh lùng nói với ổng. Em có thờ được. Em giận chút xíu cái nói cái mà cầu cái bừa không ổng để lâu được. Cái nhà có 2 đứa mà giận lâu quá cũng tội nghiệp ổng mà cũng tội nghiệp mình, cũng buồn. Là chị có định khi nào mà có em bé không? Thì cũng muốn có lắm luôn á. Ông chồng chị cũng thích con nít lắm. Ổng phái con nít mà ổng cũng thích nuôi chó. Thường những người đàn ông mà thích chó mèo rồi là thân thiện, tốt. Chồng em á, ổng mê game biết sao không? Tại vì ổng ghiền đá banh. Tại vì hồi đó cái chân ổng bị vậy, ổng ghiền lắm. Ổng muốn làm cầu thủ đá banh mà chứ không bị vậy là ổng đâu có làm được. Bởi vì nhiều khi mình la ổng á, mình cũng sai phần nào. Mỗi người có sở thích khác nhau. Mình thì mình không thích chơi game. Thì buổi tối thường là ngoài ổng chơi game thì em làm gì? Em hả? Thì em nằm ở đó coi phim. Ổng thì chơi game em cấm ổng
chơi đúng không? Không phải là cấm Nó- ổng không. dạng như là cho bớt rồi. Giống như là ông bớt chơi game, ông không chơi game thì ông làm cái gì trong khi em nằm kế bên coi phim. Rồi ổng ngâm coi phim chung với em luôn. Ví dụ phim đó ông không thích coi với em là sao? Đứa này nằm góc, đứa kia nằm góc vậy đó. Tại vì vấn đề là hai đứa không có cái điểm gì chung để Đúng làm rồi, buổi đúng tối rồi. khi ở nhà. Đúng rồi. Bả nhà bả có hay cậu nhậu ông không? Có. Ồ, bà vợ tôi bả cậu nhậu tôi hoài. Bà nói chung bà vợ nào cũng cào nhào hết á. Cái chuyện gì mà chút xíu bà nhai từ sáng đến chiều, bà nhai hoài, có chuyện mà nói hoài à. Vợ tôi cái gì cũng tốt nhưng có cái tánh là ngang bướng, hay cãi lại mà không cần biết đúng sai. Sáng giờ nói chuyện với bả là cũng biết được mấy phần rồi. Thấy tính bả cá tính mạnh quá. Biết quan tâm người khác, sống luôn nghĩ tới người khác chứ không nghĩ cho bản thân mình. Mà nói với chồng mình thẳng quá, nói không thương à. Nếu mà kêu tôi kể tính xấu của bả thì không có gì để kể. Bả hoàn hảo hả? Hoàn hảo thì không có hoàn hảo nhưng mà không có xấu. À, không có xấu. Ông với bả cũng hay cãi lộn hoài đó. Đó là do ông hay là do bả? Thì một phần cũng do tôi. À, tính tình của vợ tôi á là lúc mà chưa cưới á thì thấy hiền này kia đồ, mà nó chừng cưới nhau rồi mới thấy vợ tôi khác như dở mộng, giống như dở mộng gì vậy. Đâu có xấu đâu. Thì không có xấu, nhưng mà vợ tôi tính nóng dữ lắm. Nóng mà không kiềm chế được mình luôn á nha. Cái như biết cái đó là bậy á nha, nhưng mà cũng gắng làm mà. Tới chừng là cãi lộn xong rồi á, rồi qua ngày hôm sau ngụy lại á là bà nói hôm qua em bậy quá, xin lỗi rồi này kia. Rồi mấy ngày hôm sau cũng quay lại trở lại. Riết là tôi quen luôn á. Tại vì tôi muốn nhờ anh Chí là có lời khuyên gì giúp tôi để sửa tính của bả không? Tôi thấy vợ ông cũng thương ông lắm. Thương không? Tôi thấy có thương gì đâu. Tối ngày chửi tôi hoài thương. Thương ông mới chửi ông đó. Phải không? Chứ ông chơi game hoài tôi cũng chửi. Cái đó không phải là chửi, cái đó là khuyên. Thì cũng phải từ từ. Quan trọng mình muốn người ấy thay đổi thì trước tiên bản thân mình phải thay đổi. Ông nói cũng đúng. Có lúc thì tôi cũng biết tôi sai, nhưng mà tôi nghĩ là cái chuyện nó không có lớn, hiểu không? Chuyện nó cũng là chuyện Đúng là nhỏ thôi. Chính vì chuyện không lớn cho nên mình để mình phải cho nó qua luôn. Mình đừng có để mọi chuyện nó lớn lên rồi mình khó xử. Tôi bớt lại. Trời, dính nữa hả? Có hai cô vợ mình đây chắc đã thích lắm ta. Thích lắm á. Nãy giờ có hai vợ ở đây là thấy cá dính qua liên tục là phái lắm á. Hồi đó giờ ông với bả có cái nào mà chuyện nào mà cãi lộn mà kiểu như là dữ nhất không? Trời ơi, lúc đó mới cưới mà hai chồng cãi lộn tôi rồi đánh bả nữa mà. Trời ơi, ghê vậy. Nói gì chứ, miệng nói gì chứ ai mà nỡ. Thì biết rồi, ý là nó lúc đó là cãi là dữ luôn á hả? Vậy mong ước của ông với vợ ông là sau này là sao? Tương lai là sao? Hy vọng là sẽ có được một baby thôi. Một baby hả? Vậy giống tôi hả? Ai không vậy, cuộc sống vợ chồng ai không vậy. Nhưng mà mình ước, nhưng mà không biết là ông trời có cho mình cái điều ước đó không? Nhiều khi bả cũng muốn đi những cái dã ngoại vậy nè, nhưng bả không nói với mình biết, thấy không? Bả cũng mong muốn được một ngày thảnh thơi rồi đi với chồng, đi vô những khu du lịch gì này kia để tự sướng, để vợ chồng tìm hiểu nhau thêm, mà bả không nói. Bả cứ im lặng vậy. Nhiều khi cuộc sống còn khó khăn, còn nhiều lo toan nên nhiều khi cái người phụ nữ á, nhiều khi người ta có những cái người ta không muốn nói ra, nhưng mà mình là chồng mình phải quan tâm nhiều hơn. Tôi cũng biết vậy á, nhưng mà nhiều khi vì cuộc sống tôi đâu có ấy được, đâu có mà thời gian rảnh đâu mà đi. Không biết hai bà vợ mình đâu rồi ha. Chắc bả đi đâu ngắm cảnh đẹp ở đâu đây gần đây quá. Mình thì đi câu cá, có nồi canh chua bắt, chắc bả hái rau này kia đồ về bỏ vô cho nó xôm tụ hay sao á. Này chiều về nấu nồi canh chua ha, mua thêm xì đế ha. Là nhất luôn đúng không? Trong suốt bao nhiêu năm nay á, anh dành mọi thứ tốt đẹp nhất. Cái gì niềm vui ha, cái gì á
Tất cả anh đều ưu tiên cho chị, mà chị chưa bao giờ làm một cái điều gì dành cho anh. Đi nãy giờ thấy gì không? Hả? Thấy gì? Thấy những gì treo trên báo không? Những hình ảnh đó anh nhớ gì không? Anh không có để ý, anh chỉ tìm em thôi. Anh để ý em ở đâu thôi. Là những hình ảnh mà hai đứa mình luôn đồng hành với nhau đi qua mỗi chuyến đi. Những chuyến đi đó nếu như không có đôi chân của anh, không có cái tình yêu to bự của anh thì chắc chắn là em sẽ không được đến những cái nơi đó bao giờ. Cảm ơn anh, cảm ơn tình yêu mãnh liệt của anh dành cho em trong suốt những thời gian qua. Mặc dù là em rất là ngang bướng, rất là lì và hay cãi anh, nhưng mà cái sự ngang bướng đó em luôn có một cái trái tim cảm nhận được cái tình yêu vững vàng mà anh dành cho em, và một cái đôi chân chắc cõng em đi trên mọi nẻo đường, dù nó chông gai, dù nó gập ghềnh, dù nó là cầu khỉ treo leo, nhưng mà anh luôn vững chắc và cõng em đi trên những cái đoạn đường đó. Cảm ơn anh, cảm ơn tình yêu của anh và cảm ơn cái sự tác hợp của cha mẹ hai bên. Anh biết. Bao nhiêu năm nay toàn là những gì niềm vui, những gì bất ngờ, những gì tốt đẹp anh luôn ưu tiên cho em hết. Em chưa có làm điều gì dành cho anh. Anh hiểu ý em muốn nói gì. Chỉ cần em vui, em hạnh phúc là đủ rồi. Đối với anh bao nhiêu là đủ rồi. Anh biết cuộc sống của mình còn nhiều chông gai và khó khăn lắm. Nhưng mà anh không hứa, anh không chắc là anh làm được nhiều điều lớn lao. Nhưng mà có một điều anh khẳng định là anh sẽ luôn bên cạnh em và cùng em đi hết cuộc đời. Anh tin chắc là như vậy. Em không cần hết cuộc đời đâu, chỉ cần từ đây tới năm 99 tuổi được à. Cảm ơn anh. Anh thấy những hình ảnh, còn nhớ những hình ảnh những chuyến đi nào không? Nhớ chứ. Một chuyến đi mà anh nói sẽ em ơi đừng rủ anh đi lần nữa. Làm sao anh quên được? Nếu có đi lại có đi nữa không? Anh xui. Hên xui gì, phải chắc chắn có hay không. Thì cái kế hoạch của mình á, là sẽ cho vợ một bất ngờ. Tại vì từ lúc cưới nha tới nay tới giờ mình không có lời cầu hôn hay là nói lời yêu thương vợ lần nào hết. Cái là do mình làm như mình là đàn ông, mình cũng ngại ngại nói những cái câu đó ra, thành ra mình không dám nói ra. Sẵn đây nhờ chương trình Trăng Mật Diệu Kỳ giúp đỡ thì mình mới dám thổ lộ cái tình cảm của mình cho vợ mình biết. Gì vậy? Trời ơi, chơi trò gì vậy? Anh chưa từng nói sẽ yêu em thật nhiều. Anh chưa từng nói anh làm được điều đó. Nhưng anh sẽ hứa anh yêu em thật nhiều. Yêu em không cần lý do. Em đã mang đến cho anh những bất ngờ. Em đã mang đến cho anh niềm hạnh phúc. Anh sẽ giữ mãi những phút giây ngọt ngào. Sẽ giữ cho
Và anh muốn khẳng định với em một điều là tuy vợ chồng mình có những cái khó khăn trong cuộc sống, nhưng mà anh sẽ hy vọng vợ chồng mình sẽ vượt qua và sẽ luôn hạnh phúc. Và một điều quan trọng nhất là anh lúc nào cũng yêu em. Em cũng vậy. Cảm ơn ông xã. Cảm ơn bà xã. Thôi đừng có khóc nữa mà vui anh đi. Bất ngờ, xúc động. Em khóc làm anh cũng muốn khóc theo. Bất ngờ không? Bất ngờ. Đủ lãng mạn chưa? Từ đây về sau là đừng có yêu cầu anh cầu hôn nữa nha. Anh cầu hôn rồi á. Anh cầu hôn lần này là lần đầu tiên trong đời cầm bó hoa này tặng cho người vợ tôi yêu. Cảm ơn chương trình đã giúp đỡ cho tôi hoàn thành được cái mong muốn của mình là gửi lời cầu hôn với vợ của mình. Thì em sẽ hứa là em sẽ thay đổi tính tình của em này kia đồ để vun đắp được cho vợ chồng mình càng ngày nó càng hạnh phúc nhiều hơn. Mà anh cũng phải thay đổi luôn. Anh hứa anh với em mà anh thay đổi mà anh sẽ yêu thương em nhiều hơn. Anh quan tâm em nhiều hơn. Quan tâm nhiều hơn. Anh đừng có bỏ em này kia đồ nữa. Anh không có bỏ em đâu. Bà xã yêu của anh.